Vâng, mến chào quý vị đã quay lại với Huế Review. Quý vị và các bạn thân mến, thì như một số góp ý của một số quý vị khán giả trên kênh Huế Review thì cho rằng là Huế Review quay quá nhiều về cái lăng tẩm của Triều Nguyễn, trong khi là các cái quan lại hay là các cái giới chức trách của thời Nguyễn lúc đó thì Huế Review ít quay. Cái thứ hai là cái giọng nói của Huế Review có vẻ khó nghe. Thì thực sự mà nói là cái giọng Huế, cái giọng địa phương thì như quý vị cũng biết rồi, Huế Review cũng đã cố gắng để nói theo cái ngôn từ của gọi là ngôn từ quốc gia, là không có kiểu rắn tê mô rửa như những cái ngôn từ mà địa phương của giọng Huế. Chính vì vậy mà Huế Review cũng sẽ cố gắng nói từ từ lại, nhẹ nhàng lại và chậm rãi lại để cho quý vị có thể dễ hiểu và dễ nghe hơn. Tuy nhiên quay lại cái chủ đề chúng ta hôm nay thì Huế Review cũng muốn giới thiệu cho quý vị một cái ngôi lăng mộ. Hôm nay chúng ta xa rời những cái lăng mộ của các cái ông hoàng bà chúa rồi các cái hoàng tử công chúa của Triều Nguyễn, mà sẽ đến quay một cái ngôi lăng mộ của một cái vị quan văn của cũng là Triều Nguyễn, nhưng mà không phải là họ Nguyễn thưa quý vị, mà là họ Trần. Thì cái ngôi lăng mộ đó là ngôi lăng mộ của ai và nó gắn liền với những cái sự kiện gì? Cái nhân vật trong cái ngôi lăng mộ này gắn liền với cái sự kiện thất thủ Thuận An năm 1883, làm cái mầm cho phong trào Cần Vương, mà trước đó chính là cái sự kiện thất thủ Kinh Đô năm 1885. Thì cái nhân vật mà hôm nay Huế Review muốn giới thiệu là ai thì mong quý vị chúng ta theo dõi hết video để có thể hiểu được cái nhân vật lịch sử trong cái ngôi lăng mộ này. Và bây giờ thì không để quý vị chờ lâu, mời quý vị cùng theo chân Huế Review chúng ta khám phá cái ngôi lăng mộ này nhé. Xin mời quý vị. Vâng, mến thưa quý vị, và hiện tại thì Huế Review đang ở phường Thủy Xuân, thành phố Huế. Và đây là một cái khu vực gần với chùa Từ Hiếu. Và cái ngôi lăng mộ hôm nay mà Huế Review muốn giới thiệu cho quý vị chính là ngôi lăng mộ của Hoàng Triều Tham Tri Lễ Bộ Trần Thúc Nhật. Đây, và cái ngôi lăng mộ này cũng đã được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia năm 1994 thưa quý vị. Và để đi đến cái ngôi lăng mộ này thì quý vị cứ men theo đường Lê Ngô Cát. Sau đó thì quý vị sẽ rẽ phải cái con đường đi vào chùa Từ Hiếu và men theo một cái kiệt nhỏ thì quý vị sẽ đến được cái ngôi lăng mộ này qua vài bước đi bộ ở cái phía trên kia thôi quý vị. Thì chúng ta sẽ đi bộ từ nhà người dân lên khu lăng mộ này. Và nếu như mà quý vị muốn biết rõ hơn và dễ hơn, muốn Huế Review chỉ dẫn tận tình thì quý vị có thể liên lạc qua số Zalo và Viber Huế Review để trong phần mô tả để có thể kết nối và chúng ta sẽ đi đến cái ngôi lăng mộ của vị quan văn yêu nước này thưa quý vị. Đây là một vị quan văn nha quý vị, Tham Tri Lễ Bộ là thuộc quan văn. Và tại sao Huế Review lại nói rằng cái nhân vật trong cái ngôi lăng mộ này lại liên quan đến cái sự kiện thất thủ Thuận An năm 1883? Bây giờ Huế Review kính mời quý vị cùng Huế Review tham quan, khám phá cái ngôi lăng mộ này, cũng như là nghe Huế Review chia sẻ về cái nhân vật lịch sử trong cái ngôi lăng mộ này thưa quý vị. Mời quý vị. Như quý vị thấy thì ở đây là chúng ta có cái di tích lịch sử văn hóa quốc gia lăng Hoàng Triều Tham Tri Lễ Bộ Trần Thúc Nhật. Vậy thì Trần Thúc Nhật là ai? Huế Review sẽ trả lời cái câu hỏi này ở phía sau video. Còn bây giờ chúng ta sẽ tham quan và khám phá cái ngôi lăng mộ này, xem nó có khác gì so với những cái lăng ông hoàng bà chúa, những lăng của các cái hoàng tử và công chúa Triều Nguyễn hay không thưa quý vị. Và rõ ràng thì như quý vị thấy, trước tiên thì nó đập vào mắt quý vị đó chính là một cái bức bình phong. Và rõ ràng thì cái kiến trúc này nó được xây dựng theo cái lối kiến trúc hiện đại. Và như cái video trước Huế Review đã từng quay cho quý vị về cái lăng vua Hiệp Hòa thì nó cũng được xây dựng theo kiểu như thế này. Tuy nhiên thì lăng vua nó rộng hơn và nó đẹp hơn. Còn ở đây thì là lăng của một vị quan Triều Nguyễn, chính vì vậy mà quy mô khá là nhỏ. Nhưng mà quý vị thấy các cái họa tiết ở phía trên được trang trí bằng các cái họa tiết xi măng thì nó cũng là những cái họa tiết về hoa lá rồi cây cối. Đấy, thậm chí là ngay cái bia di tích là quý vị cũng có thể thấy là nó được trang trí bằng các cái đường viền. Và Huế Review cũng bật mí cái lăng mộ này chính là do cháu của các cái đời cháu của cái vị quan này
xây nên giờ sau những cái lần mà di dời rất là khó khăn. Và tiếp theo cái bức bình phong chính là hai cái con vật trâu thưa quý vị. Thì có lẽ quý vị thấy rằng đây là chính là hai con kỳ lân đấy, trâu hai bên như thế này. Ở đây thì Huế Review phát hiện là cũng có những cái dấu vết của các cái chồi, thì ở đây con cháu chắc có lẽ cũng hay tới để quẹt dọn mộ cho vị quan này. Phía sau cái bức bình phong thì nó cũng tương tự. Tuy nhiên thì quý vị phát hiện, quý vị có thể thấy là trên cái bức bình phong, thứ nhất là cái bức bình phong này là rất là thấp thưa quý vị. Đấy, thứ hai là các cái họa tiết trang trí đó là giả ngói này. Đó, những cái họa tiết này xi măng là làm giả ngói, cái kiểu là kiến trúc của Triều Nguyễn rõ ra. Đấy, và như những cái lăng mộ về Triều Nguyễn thì quý vị cũng có thể thấy rằng các cái hoa văn trang trí ở phía trên nó cũng tương tự như vậy. Và phía mặt sau chính là những cái viên đá được xếp so le với nhau, nhìn rất là hiện đại luôn. Đấy, nhìn rất là cầu kỳ. Tuy là đơn giản nhưng mà nó rất là thánh thoát. Đấy. Và những cái họa tiết thì nó đối xứng so với cái mặt trước. Và các cái chân đế ở phía dưới như Huế Review thấy thì nó cũng có những cái họa tiết, những cái họa tiết đặc trưng của Triều Nguyễn. Và ở đây đặc biệt là bên cạnh cái bức bình phong thì cũng có hai cái trụ như thế này và có hình hoa sen thể hiện cho sự thanh khiết, liêm khiết. Ở đây thì chủ yếu là những cái con kỳ lân được trang trí xung quanh. Đấy. Và sau bức bình phong chính là hai cái trụ biểu, có hai cái câu đối. Đấy. Và cái nguyên nhân hai câu đối này tại sao lại xuất hiện thì Huế Review cũng sẽ chia sẻ ở phía sau video cho quý vị xem. Và rõ ràng thì hai cái trụ biểu này nhìn khoảng cách rất là ngắn thôi quý vị, rất là nhỏ luôn. Và chúng ta mường tượng ra cái ngôi lăng mộ này giống như là ngôi lăng mộ của người dân vậy, thậm chí là còn nhỏ hơn. Nhưng mà nhìn nó đơn giản như thế này thôi, nhưng mà nó thể hiện cái sự thánh khiết đó, rất là thánh thoát của một cái ngôi lăng mộ của vị quan Triều Nguyễn. Và đây chính là hai cái câu đối được dịch ra đó, theo cái hán tự ở cái mặt trước thì dịch ra như sau: thời thế biết làm sao, ngọc đá cùng tan khỏi lửa, mấy rồi thôi đành vậy, thuyền đơn phó mặt ba đào. Đấy. Và phía sau cái hai cái trụ biểu thì đó chính là cái khu vực nhà bia. Thì quý vị thấy cái khu vực nhà bia cũng được trang trí bằng các cái họa tiết rồng. Đây là hai con rồng châu Nhật Nguyệt đó. Và không phải là châu Nhật Nguyệt thưa quý vị. Huế Review thấy là có cái biểu tượng âm dương ở đây. Đấy, hai con rồng này châu âm dương. Ở phía dưới cũng có cái họa tiết rồng, nhưng mà nó không có hình hài của một con rồng đẹp như ở phía trên cái tầng thứ ba. Hình hai con rồng, tuy là cũng hai con rồng nhưng mà nó thể hiện cái tính đơn giản và đơn điệu hơn so với hai con rồng phía trên kia. Phía dưới đó là cũng có cái tầng như thế này thì cũng có các cái mái lợp, nhưng mà rõ ràng là xây bằng xi măng, sau đó là sơn vàng vào và các cái họa tiết hoa lá đó. Và cái nhà bia ở đây thì cũng có khắc những cái dòng chữ nho. Đấy. Cái khu vực lăng mộ này cũng đã được trùng tu và xây mới đó. Thì các cái họa tiết nó đều thể hiện cái họa tiết của triều đại phong kiến nhà Nguyễn. Đấy. Và cái khu vực lăng mộ này thì cũng không ngoại lệ. Tuy nhiên thì nó chỉ khác ở chỗ là nó được xây dựng bằng xi măng và đá chẻ thôi. Những cái họa tiết rất là đơn sơ, rất là đơn giản nhưng mà lại rất là thánh thoát, nhìn rất là sắc sảo thôi quý vị. Đấy. Lóng ẩn vân rồi các cái đám mây hoa lá. Tuy nhiên thì bây giờ quý vị thấy thì do cái yếu tố thời tiết đó, nó tồn tại giữa bên ngoài, chính vì vậy mà nó cũng không tránh khỏi cái việc nứt nẻ như thế này. Đây, các cái họa tiết này bây giờ nó bắt đầu nứt nẻ vì là xi măng nó khô quá rồi quý vị. Ở đây nếu như mà thường xuyên tưới nước thì chắc chắn nó sẽ khác, nhưng mà ở đây do nó khô quá. Rồi bây giờ thì Huế Review sẽ thắp nhang để tưởng nhớ đến cái vị quan này. Sau đó thì Huế Review sẽ quay tiếp ở phần sau của lăng mộ và chia sẻ về câu chuyện của cái vị quan tham tri lễ bộ Trần Thúc Nhật này thưa quý vị. Xin mời quý vị.
Vâng, kính thưa quý vị, sau khi mà Huế Review thắp nén nhang tưởng niệm đến cái vị quán đại thần này của triều Nguyễn này, bây giờ Huế Review sẽ chia sẻ một số thông tin về cái vị quán Trần Thúc Nhẫn này. Đồng thời chúng ta cũng thể đi tham quan cái ngôi lăng mộ của hai vợ chồng của vị quán này luôn. Theo như Huế Review tìm hiểu, ông Trần Thúc Nhẫn có tên thật là Trần Thúc Bình. Ông là người làng Niêm Phò, xã Quảng Thọ, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế thưa quý vị. Thực ra thì không có ai rõ là năm sinh của ông là năm nào, nhưng mà cái năm mất của ông chính là năm 1883. Cái năm đó thì nó gắn liền với một cái sự kiện, đó là thất thủ Thuận An. Trấn Hải Thành bị thất thủ và khi đó thì quân Pháp đã tiến vào biển Thuận An. Sau đó là dùng cái sự thất bại đó để yêu cầu nhà Nguyễn ký hiệp ước, ký hòa ước Hạc Măng năm 1883, tức là năm Quý Mùi. Vì quán Trần Thúc Nhẫn này có liên quan gì đến cái sự kiện đó thì bây giờ chúng ta sẽ nói qua cái tiểu sử của ông. Thì ông Trần Thúc Nhẫn là một người sinh ra ở huyện Quảng Điền. Ông có tư chất rất là thông minh và sống rất là hòa thuận với các anh em trong nhà. Thì ông có cả thầy là 3 anh em làm quán đồng triều. Nguyên nhân mà tại vì sao ông có cái tên Trần Thúc Nhẫn là bởi vì năm 1867 thì ông là thí độ cử nhân triều vua Từ Đức. Trong cái quá trình ông chờ tuyển dụng thì ông đã mở ra một cái lớp học ở làng dạy học cho các con em trong làng. Và đến khi được bổ nhiệm làm quan thì ông được bổ nhiệm từ từ lên đến tham tri bộ lỵ. Tuy nhiên thì trong một cái khoảng thời gian thì ông lập công cho triều đình và ông được vua Từ Đức lúc đó là ban một cái bổng lộc rất là lớn hơn nhiều so với hai anh của mình. Vì ông là em út trong nhà, chính vì vậy mà ông đã khước từ đó, ông đã khước từ cái sự bán thưởng bổng lộc đó, bởi vì ông sợ rằng vì ông là em út trong nhà và không thể ngồi trên các anh được. Chính vì điều đó mà khi vua Từ Đức biết được thì vua đã cảm kích được nghĩa khí của ông Trần Thúc Nhẫn và cuối cùng thì đã bổ nhiệm cho cả 3 người đều làm quan. Một ông anh của ông Trần Thúc Nhẫn là ông Trần Bá Soạn là được bổ nhiệm làm tổng đốc. Một người anh là tên là Trần Trọng Nhượng cũng được bổ nhiệm làm tham tri bộ lỵ giống ông. 3 anh em thì có một người là quan võ và 2 người là quan văn. Cái ngôi lăng mộ của ông Trần Thúc Nhẫn nó thể hiện một sự đơn giản nhưng mà hết sức là thánh thoát. Và như quý vị thấy sau cái bức bình phong hậu đó là nó có một cái, quý vị có thể đọc được cái chữ này hay không? Bởi vì trên kênh Huế Review thì Huế Review biết rằng là cũng có một số quý vị rất là nhanh về nho học, và mong quý vị là chúng ta chia sẻ cái chữ này để cho tất cả mọi người cùng biết. Cái thứ hai là như quý vị thấy đây là một cái khu lăng mộ mà chôn cất 2 người, đó là ông Trần Thúc Nhẫn và vợ của ông chính là Chánh Thức Trần Thị Linh. Đấy, người An Lộ luôn. Đấy, ba Chánh Thức Trần Thị Linh này chính là người An Lộ, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên và sinh năm Quý Mão 1843. Theo như gia phả thì ông Trần Thúc Nhẫn sinh năm 1841 đấy, và mất năm Quý Mùi năm 1883. Cái bia này quý vị này. Đấy, trên cái bia mộ mặt sau của bia thì cũng đã có ghi cái thông tin về ngày tháng năm sinh cũng như là năm mất của ông luôn. Đấy. Rồi là ghi là Chánh Thức Trần Thị Linh này. Đấy. Ở như vậy là đây là đây là mộ của 3 Chánh Thức Trần Thị Linh. Và một cái điều đặc biệt nữa đó chính là ông có liên quan mật thiết đến cái sự kiện thất thủ Thuận An năm 1883, trước cái sự kiện mà thất thủ Kinh Đô năm 1885. Chính vì vậy mà Huế Review muốn quay cái ngôi lăng mộ này để giới thiệu cho quý vị biết. Và nguyên nhân là tại vì sao ông được xem là một cái quán văn nhưng mà có tình lòng yêu nước nồng nàn là bởi vì năm 1883 thì khi đó là quân Pháp tiến đánh Thuận An. Vua Hiệp Hòa lúc đó đã sắc phong cho ngài làm thượng thư Bạc Thần và cử đi thương thuyết, nhưng mà việc không thành. Ngài bèn trăm minh tuần tiệc xuống biển Thuận An năm Quý Mùi năm 1883 vào ngày 20 tháng 8. Triều đình vô cùng thương tiếc, chính vì vậy mà cũng đã ban cho ngài 2 câu đối mà như lúc này Huế Review đã quay cho quý vị xem. Và đặc biệt như quý vị biết, ở Huế chúng ta có một cái con đường cũng có tên là Trần Thúc Nhẫn. Chính vì vậy mà tên của ngài cũng đã được vinh danh và đặt tên cho một cái con đường ở Huế. Thì nếu như quý vị nào chưa biết Trần Thúc Nhẫn thì Huế Review sẽ quay cho quý vị xem cái đường Trần Thúc Nhẫn bây giờ nó như thế nào. Và một cái thông tin nữa đó là ngài Trần Thúc Nhẫn có đến 8 người con. Đấy, và việc mà con cháu xây dựng lăng mộ cho ngài thì nó là một cái công việc
Thật sự mà nói thì đó là một cái việc hiển nhiên, nhưng mà để xây được cái ngôi lăng mộ này qua một cái quá trình di dời cũng rất là cực khổ quý vị. Bởi vì theo như Huế Review tìm hiểu thì lúc đầu mộ của ngài được chôn cất ở huyện Phong Điền, và lúc đó thì chỉ có là được đắp bằng đất thôi. Nhưng mà sau đó thì qua quá trình di dời từ Phong Điền lên Quảng Thọ và từ Quảng Thọ đến Phương Thủy Xuân này thì đã được có cơ ngơi cái ngôi lăng mộ như ngày hôm nay. Cái điều mà Huế Review muốn truyền tải trong video này, ngoài những cái video về ông Hoàng bà chủ của Triều Nguyễn, thì Huế Review cũng muốn gửi đến quý vị những cái ngôi lăng mộ của các cái vị quan văn cũng như quan võ của Triều Nguyễn là thứ nhất. Cái thứ hai là cũng muốn gửi gắm đến quý vị những cái sự kiện nó gắn liền với cái sự kiện thất thủ Kinh Đô năm 1885, mà trước đó chính là cái sự kiện thất thủ Thuận An năm 1883 này. Và rõ ràng thì Trần Thúc Nhận chính là một cái vị quan hết sức là yêu nước. Ông đã không ngại thân mình để tuần tiết sau khi mà ông không hoàn thành được nhiệm vụ của vua Hiệp Hòa giao. Ông đã làm quan qua các cái đời vua, từ vua Từ Đức cho tới vua Hiệp Hòa, là một cái quá trình cũng rất chi là dài, và chứng tỏ một điều là ông cũng được vua, tức ông cũng được các cái đời vua rất là tín nhiệm. Và việc mà một cái vị quan văn trong triều tuần tiết hy sinh giống như một cái dũng khí rất là giống như các cái quan võ, thì phải có thể nói rằng ông đáng để chúng ta có thể là lưu truyền muôn đời, và nghĩa cử cao đẹp của ông là cần phải các thế hệ về sau được biết nhiều thưa quý vị. Chính vì vậy mà Huế Review cũng muốn quay và giới thiệu cho quý vị cái ngôi lăng mộ này, để cho quý vị khi nào mà quý vị có dịp chúng ta đến cái chùa Từ Hiếu thì quý vị cũng có thể ghé qua đây để thắp cho ngài Trần Thúc Nhận và vợ của ngài, bà chánh thức của ngài, một cái nén nhang tưởng nhớ để tưởng niệm về một cái vị quan văn tham tri bộ lễ, tham tri lễ bộ nhưng mà hết sức là yêu nước, và đặc biệt là nhớ đến một cái sự kiện thất thủ Thuận An năm 1883 trước khi có sự kiện thất thủ Kinh Đô năm 1885 thưa quý vị. Và tạm màn đến đây thì cũng đã đến chiều rồi quý vị. Hiện tại thì bây giờ cũng đã 5 giờ 30 phút. Và trong cái quá trình mà Huế Review đi công tác thì Huế Review cũng đã tìm tới đây. Cái quá trình mà tìm đường thì cũng khá là gian nan, bởi vì đây là lần đầu tiên Huế Review đến đây. Chính vì vậy mà cũng khá là khó khăn. Thì nếu như quý vị nào mà muốn biết được cái con đường này nó đi như thế nào thì có thể liên lạc qua cái thông tin mà Huế Review để dưới phần mô tả. Còn bây giờ thì chắc có lẽ là tưởng niệm đến ngài và giới thiệu đến ngài Trần Thúc Nhận đến đây thôi. Thực cũng bật mí với quý vị là Huế Review cũng là người họ Trần, và cũng rất là tự hào khi mà họ Trần có những cái vị quan tài giỏi và yêu nước như thế này. Và Huế Review cũng xin kết thúc video ở đây. Kính chúc quý vị là có nhiều sức khỏe cũng như là an lành, gặp nhiều may mắn. Thấy video này hay và hữu ích thì quý vị có thể chia sẻ lan tỏa video này để cho các cái thế hệ mãi sau cũng như là con cháu của ngài Trần Thúc Nhận có thể biết được cái vị trí của lăng của ngài, để có thể là đến đây để thắp một nén nhang để mà tưởng niệm đến cái vị quan yêu nước của Triều Nguyễn này. Một lần nữa xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.